Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, vì để bảo vệ cho Hạo Nguyệt tiến hóa, Long Hạo Thần đã liều mạng cùng Thi Vu dù cho toàn thân hắn đã bị thương vô cùng thê thảm. Ngay khi Long Hạo Thần bị đánh bay đến bên người Hạo Nguyệt, Thi Vu đã cho hắn cơ hội sống sót cuối cùng nếu lúc này hắn lấy mạng của Austin Griffin. Thế nhưng, là bạn đồng hành cùng ký khế ước sinh tử, Thi Vu dựa vào đâu mà có thể khiến Long Hạo Thần tin tưởng được đây? Long Hạo Thần không chút do dự, nâng lên trong tay kiếm quang, linh lực màu vàng tựa như nước chảy xuôi ra rót vào trong thân kiếm, ánh sáng vàng dần dần bị màu trắng thanh khiết thay thế. Nhìn thanh kiếm tỏa ra hào quang thần thánh, lão giả Thi Vu trong mắt lửa ma chơi nhấp nháy, hơi lộ ra sợ hãi. Lúc này, Thi Vu phun ra một chuỗi chú ngữ khiến vô số đại quân khô lâu xung quanh vỡ nát. Những xương cốt màu đen lấy tốc độ kinh người xung hợp cùng một chỗ, dần thành hình một con khô lâu vương to lớn. Thân thể cao gần 3 mét, tay phải cầm một cốt đao khổng lồ, mạnh mẽ vung lên một cái, chém tới người Long Hạo Thần ở phía cửa hang. Sợ thanh đao này sẽ ảnh hưởng đến Hạo Nguyệt, Long Hạo Thần nhanh chóng phi ra chỗ khác. Khô lâu vương không ngừng đuổi theo. Long Hạo Thần không chút do dự, lần thứ hai mở ra linh quang bao tay thánh quang cháo, cùng với quả kiếm trong tay vung lên đón đỡ công kích của khô lâu vương. Thi Vu trên không trung mắt lửa nhấp nháy, triệu khô lâu vung ra, đại quân khô lâu đồng loạt vào tới chỗ Long Hạo Thần. Cùng lúc đó, một luồng sáng màu đen từ pháp trượng bắn ra, rơi vào thân thể khô lâu vương. Bỗng chốc, xương cốt của khô lâu vương cảm biến đen, mơ hồ phát ra ánh huỳnh quang, khí thế mạnh đến mức khiến Long Hạo Thần động tác hơi chậm. Hắc cốt đao mạnh chém xuống đất, Long Hạo Thần dùng hỏa kiếm dẫn dắt giảm bớt sức nặng mới dễ dàng né tránh, nhưng thân thể bị lực lượng của hắc cốt đao đánh ngã. Giữa không trung, khuôn mặt tiều tụy của Thi Vu xuất hiện tia khinh thường. Tuy trên người nhân loại kia có quang minh chúc phúc khiến ông ta thấy sợ hãi, nhưng dù sao hắn còn chưa đủ mạnh, không thể uy hiếp đến ông ta. Long Hạo Thần nằm trên mặt đất, thở hổn hển, cảm giác yếu đuối không ngừng xâm nhập trong đầu. Thi Vu từ trên không trung lao xuống bóp lấy cổ Long Hạo Thần, khiến hắn vô cùng chật vật. Lúc này, Long Hạo Thần chỉ có thể liều mạng, hắn vận chuyển thành dẫn linh lô trong cơ thể, ngay lập tức phóng ra một đòn vào đến trước ngực khô lâu vương. Chỉ thấy quang mang trên người khô lâu lóe lên, bỗng chốc kêu lên một tiếng thống khổ. Không! Thi Vu thê lương gầm giống, từ thân thể bạo phát một đoàn quang mang xanh đậm muốn ngăn cản hào quang thánh kiếm. Lửa ma chơi trong mắt Thi Vu dần ít nhấp nháy, chứng minh tốc độ suy nhược rất nhanh. Ông ta nhìn kiếm quang cắm ở ngực mình, lại nhìn Long Hạo Thần ngã trên mặt đất. Đột nhiên, trong miệng phát ra tiếng thét chói tai, dường như không cách nào chấp nhận sự thật. Không thể nào, trụ phong ấn đã mất, chẳng lẽ áo tư đinh trải qua 6 lần trọng sinh, lần này thật sự sống lại? Các chúa tể vong linh thế giới, tại sao các vị còn chưa tới đây? Một tiếng gằn lạnh lẽo vang lên, giữa không trung, áo tư đinh cách lý, thanh âm này vô cùng sắc bén, khi nó xuất hiện thì không trung nguyên bản màu đen bỗng dưng trong nháy mắt trở nên lạnh lẽo. Ngay sau đó, một thân ảnh to lớn hiện ra, đó là một con cốt long khổng lồ, thoạt nhìn vô cùng quái dị, xung quanh cốt long tràn ngập hơi thở hắc ám. Lúc này, nó lao về phía Long Hạo Thần tấn công, hai con mắt đỏ ngầu tỏa ra sắc khí kinh người, khiến Long Hạo Thần có chút khiếp sợ. Thực lực của con cốt long này hiển nhiên vượt xa Long Hạo Thần, chỉ vài chiêu đã đánh bay hắn ngã nhào trên mặt đất. Thân thể suy yếu khiến Long Hạo Thần chỉ có thể chống đỡ bởi quang kiếm trong tay, trên miệng lại lần nữa phun ra một ngụm máu tươi. Mà thân thể cốt long kia vẫn không buông tha hắn, trong khoảnh khắc cốt long đã xuất hiện trước mặt Long Hạo Thần. Lần này hắn thật sự không còn sức chống trả. Bị bộ xương khổng lồ kia tấn công liên tiếp, Long Hạo Thần đã dần mất đi ý thức. Trước khi nhắm mắt, hắn vô cùng lo lắng cho Hạo Nguyệt. Đúng lúc này, bên trong hang động, một tiếng giống trầm thấp vang dội truyền đến. Nghe tiếng ngâm kêu này, Long Hạo Thần chẳng những không sợ, ngược lại thầm mừng. Từng đợt khí ấm áp từ trong thân thể tuôn trào, Long Hạo Thần chỉ cảm thấy cơ thể suy yếu lần nữa có sức mạnh. Ngay sau đó, Long Hạo Thần cảm giác thân thể chợt nhẹ, trên trán cảm giác nóng rực, xung quanh hầu như biến thành sắc tím kỳ dị, đầu óc hắn lần nữa biến thành trống rỗng. Đúng vậy, kỳ thật Hạo Nguyệt đã tiến hóa xong. Lần này xuất hiện, trên đầu nó đã nhiều hơn một cái đầu. Bất quá, sau khi tiến hóa từ ma thú cấp 4, hiện tại nó đã đột phá lên cấp 6. Sau khi xuất hiện, nó nhanh chóng đem Long Hạo Thần trở về. Đến đây thì cũng hết tập 37 Thần ấn vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.